Okay, let's summarize the key ideas. Section 1, the kidneys. The main functions of the kidneys. Ý chính thứ nhất, các chức năng chính của thận. One, excretion of metabolic waste. The kidney removes ammonia, urea, protein from protein, uric acid, from nucleic acids, and filters out drugs and toxins. Chức năng bài tiết các chất thải chuyển hóa như loại bỏ ammonia, urea, protein từ protein và axit uric từ axit nucleic, và loại bỏ các loại thuốc hoặc độc tố. 2. Regulation of body balance. Maintaining the fluid electrolyte balance. Controls acid base, calcium phosphate, and vitamin D homeostasis. Regulates blood sugar via renin-angiotensin and aldosterone system, and supports red blood cell production. Cái thứ hai là chức năng điều hòa cân bằng của cơ thể, như là duy trì sự cân bằng nước hoặc là cân bằng chất dịch và điện giải, kiểm soát cân bằng nội môi axit bazơ, canxi phosphate và vitamin D, điều hòa huyết áp thông qua hệ thống renin-angiotensin aldosterone và hỗ trợ sự sản xuất hồng cầu. Nhiều khả năng là thông qua erythropoietin, mặc dù không được đề cập rất rõ ràng. 3. Filtration process. The kidneys produce 170 liters per day of ultrafiltrate glomerulus. Selective reabsorption occurs in the nephrons, and only about 1% of the total materials become urine. Chức năng thứ ba là lọc. Quá trình lọc, thận nó sẽ sản xuất ra khoảng 170 lít sữa lọc mỗi ngày tại cầu thận. Quá trình tái hấp thu chọn lọc sẽ diễn ra ở các nephron, các đơn vị thận, thì chỉ khoảng 1% cái chất được lọc trong excretion, regulation, and filtrations, the three main functions of the kidneys. Let's talk about the structure and the locations of the kidneys. Cấu trúc và vị trí của thận. The kidneys are bean-shaped organs located on either side of the spine. Each kidney is 11 to 14 centimeters long. The right kidney is lower due to the liver. Kidneys with more move with respiration, protected by the fat tissue. Thận là các cơ quan hình nằm ở hai bên cột sống. Chiều dài của mỗi quả thận khoảng từ 11 tới 14 cm. Thận phải nó sẽ nằm thấp hơn do bị gan nó đè lên so với thận trái, và thận sẽ di chuyển theo cái sự hô hấp, theo nhịp hô hấp và được bảo vệ bởi các mô mỡ. Nephrons and filtration, nó phải đơn vị lọc thận và quá trình lọc. Each kidney has about 1 million nephrons, and the nephrons have filter urea, water, salts, nitrogenous waste, glucose, amino acids, and biotics. Useful substances are reabsorbed, and the rest become urine. Mỗi thận nó sẽ có khoảng 1 triệu đơn vị thận nephrons. Đơn vị thận nó sẽ lọc urea, nước, muối, cái thải như là glucose, acetamin và các sắc tố mật. Thì các chất có lợi, có ít, nó sẽ được tái hấp thu, còn phần còn lại urine formation and growth. Ta nói tới sự hình thành
nước tiểu. The waste travel from the nephron to the renal pelvis, then to the ureters, then down to the bladder. Urine is moved by peristalsis and gravity. The bladder holds about half a liter of urine, and backward flow is prevented by the valves. Chất thải nó sẽ di chuyển từ nắp phân ở trong vị thận và đi qua bể thận xuống niệu quản để đọc lên. Nước tiểu nó sẽ được vận chuyển nhờ cái nhu động và trọng lực. Bàng quang thì chứa được khoảng nửa lít nước tiểu. Dòng chảy ngược thì được ngăn bỏ rất vào. Clinical insight. Một số đặc điểm về bệnh. A healthy organs expects 1.5 liters a day of urine, and urinalysis helps detect diseases involved with bacteria to detect urinary tract infection or UTI. A glucose in urine indicates that you have a diabetes mellitus or abnormal volumes. There's a possible kidneys or systemic issues. Người trưởng thành khỏe mạnh thì bài tiết ra khoảng 1,5 lít nước tiểu ngày, tối thiểu là nửa lít. Và các xét nghiệm nước tiểu nó sẽ giúp phát hiện các bệnh lý về vi khuẩn, đó là nhiễm trùng được tiết niệu. Có glucose trong nước tiểu hay là đặc trưng của đái tháo đường, hoặc là giải tích nước tiểu bất thường, có thể là do các vấn đề về thận hoặc là bệnh lý toàn thân, bệnh thận, bệnh lý thận. Okay, let's enjoy a video clip, the first video clip about the anatomy of the kidneys. Today's topic is the kidney. The two bean-shaped organs located on the left and right sides of the abdomen. They are about 11 centimeters or 4.3 inches long in adults. They receive blood from the paired renal arteries. The blood is then filtered and wastes are removed alongside salt, sugar, and minerals are adjusted. The filtered blood is returned to the body and the waste is converted into urine. Each kidney is connected to a ureter, a tube that transports the urine into the bladder at the kidney's pelvis. Kidney diseases often affect both kidneys. If the kidney's ability to filter blood is hindered, waste and excess fluids build up in the body, resulting in abnormalities which do not give symptoms until late in the course of the disease. These diseases develop slowly over time and cause progressive loss of the kidney's function. Some common kidney diseases are high blood pressure, blood or protein in the urine, diabetes, kidney stone, urinary tract infection, glomerulonephritis,
while some are inherited. Anatomy. 3 external layers make up the kidney, and they include the renal capsule, the innermost layer, renal fascicle, the outermost layer. The kidneys are covered by the renal capsule, an outermost covering made up of fibrous connective tissue. This tissue prevents the entrance of infections. 2 layers of fat are attached to the surface of the kidney to help cushion them. They are known as the adipose capsule. The adrenal gland is found sitting on top of each kidney. The right kidney is slightly lower than the left kidney, and the left kidney is more centralized than the right. This is due to the asymmetry within the abdominal cavity caused by the liver. Lower ribs protect the upper part of the kidney. Some important structures connect the kidney to the rest of the body. The renal veins that take blood to the vena cava and the renal artery that supplies blood to the kidney. The renal ileum is the point of entrance and exit of the veins, arteries, and nerves that supply the kidney. The internal layers of the kidney are made up of nephrons. Parts. There are 3 major parts of the kidney. They include the renal cortex, the renal medulla, and the renal pelvis. The kidneys are enclosed by a renal cortex, a layer of tissue covered by the renal capsule and the renal fascia. The cortex provides a space for the hormones from the renal artery and vein to diffuse the nephrons of the kidney. A hormone necessary for the synthesis of new red blood cells is also produced in the renal cortex. The renal medulla. The renal medulla is the inner region of the kidney. The structures inside the renal medulla are known as the renal pyramid. The renal medulla has about 27 to 30 pyramids, with each pyramid containing tens of thousands of nephrons. The renal pelvis. The hilum is contained in the renal pelvis. The hilum serves as an exit and entrance point for nerves and blood vessels. It also serves as a point of exit to the uterus. This layer connects the kidney with the other part of the kidney. Functions. Blood pressure regulation, removal of toxins and drugs, excretion of metabolic waste, regulation of osmotic pressure in the body, balances the body fluids, controls the production of red blood cell, produces vitamin D, which promotes strong and healthy bones. Thank you for watching our video. Please do not forget to like and share the video. Also, please subscribe to the channel to stay updated on our latest videos.